Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đã chính thức thành đôi tại sự kiện Hải Thần Duyên. Pháo hoa chúc mừng nổ ra, hai người liền trao cho nhau nụ hôn say đắm trước sự chứng kiến của tất cả mọi người. Lúc này, Bối Bối dù rất vui và thật lòng chúc phúc cho cả hai, thế nhưng hắn bất giác nghĩ đến Đường Nhã, ánh mắt không tự chủ được liền hiện lên vẻ bi thương. Không biết bây giờ nàng đang ở đâu, cũng không biết chừng nào hắn và Đường Nhã mới có thể ở bên nhau giống như mọi người. Phía đại sư huynh của Hoắc Vũ Hạo vui vẻ là thế, nhưng nếu lúc này Đường Tam mà chứng kiến được cảnh con gái rượu của mình cùng hắn làm ra cái hành động kia thì không biết y sẽ dùng Hạo Thiên Chùy hay Tam Xoa Kích để gõ đầu hắn đây. Sau khi lễ hội kết thúc, Hoắc Vũ Hạo liền lập tức cùng Vương Đông rời đi, cả hai đến Hải Thần Hồ tâm sự, hiển nhiên là có rất nhiều điều muốn nói đối với đối phương. Tuy nhiên, chư vị Túc lão lúc này đã đứng ngồi không yên, sau khi nhìn thấy hồn linh của Hoắc Vũ Hạo thì ai nấy đều vô cùng ngạc nhiên, nếu không phải Huyền lão cảm thấy hắn và Vương Đông cần có không gian riêng tư thì Ngôn Thiểu Triết và những vị trưởng lão khác đã lập tức lôi Hoắc Vũ Hạo đến để hỏi chuyện. Hiện tại, trời cũng đã khuya, ánh trăng soi sáng khắp mặt hồ, cũng soi sáng luôn cả đôi chim câu đang tựa vào vai nhau tâm sự. Lúc này, Vương Đông mới nói cho Hoắc Vũ Hạo biết mình tên thật là Vương Đông Nhi, đồng thời nàng cũng xin lỗi vì trước nay đã không thể nói cho hắn biết sự thật. Hoắc Vũ Hạo ôm mỹ nhân trong lòng thì vui còn không hết, sao có thể trách móc nàng đây? Tuy nhiên, hắn chợt nghi vấn hỏi, vậy là nàng tên Vương Đông Nhi chứ không phải Vương Thu Nhi sao? Cách đây 2 hôm, nàng cố ý để ta bắt được khăn che mặt cũng là để dụ dỗ ta tham gia lễ hội Hải Thần Duyên đúng chứ? Đông Nhi nghe vậy, chợt ngạc nhiên, nàng chưa nghe qua cái tên Thu Nhi bao giờ. Hơn nữa, thật sự tồn tại người có gương mặt giống hệt nàng sao? Chuyện chị em song sinh cũng là nàng bịa ra để tự xe duyên cho chính mình, sao có thể như vậy được? Thấy tâm trạng Vương Đông Nhi thay đổi, Hoắc Vũ Hạo liền chuyển chủ đề qua chuyện khác. Cả hai tâm sự mãi đến gần sáng mà vẫn còn lưu luyến không nỡ xa nhau. Bây giờ, bọn họ nào có được ở chung ký túc xá như trước nữa. Thế là trước khi về phòng, Vương Đông Nhi đã đưa cho Hoắc Vũ Hạo chiếc túi gấm mà cha mình đã để lại. Cô không quên dặn hắn rằng bên trên có phong ấn, khi nào thực lực đủ mạnh có thể mở ra xem. Sau một đêm trằn trọc mất ngủ thì sáng sớm hôm sau, Hoắc Vũ Hạo được triệu tập đến hội nghị Hải Thần. Tại đây, hắn biết chư vị Túc lão đang tò mò về hồn linh của mình. Chính vì vậy, hắn đã quyết định nói ra sự thật về Y Lai Khắc Tư. Đương nhiên, chỉ nhắc đến việc ông có thể chất quang minh, còn việc sở hữu vong linh ma pháp thì hắn cũng giấu nhẹm đi. Nếu nói ra, không biết chừng mọi người sẽ quy hắn vào danh sách Tào Hồn Sư cũng nên. Không chỉ vậy, Hoắc Vũ Hạo cũng kể lại chuyện hắn có được Tuyết Đế Đại Minh Đức Đường cùng sự giúp đỡ của Thái Thản và Ngưu Thiên ở Hạo Thiên Tông để có thể giúp hồn linh ra đời. Nghe xong, toàn bộ các vị trưởng lão đều vô cùng kinh ngạc. Thậm chí, Huyền lão còn khẳng định hồn linh ra đời sẽ thật sự khiến hồn sư giới phát sinh biến hóa. Thế cho nên, Hội nghị Hải Thần thông qua ý kiến đã xác lập đưa việc nghiên cứu hồn linh vào cơ mật đỏ của học viện, giao trọng trách cho Ngôn Thiểu Triết hỗ trợ Hoắc Vũ Hạo thực hiện kế hoạch này. Ngay tới đây, Hoắc Vũ Hạo nói hắn tình nguyện trao lại chú ngữ khế ước cho học viện, danh xưng người sáng lập nên để cho tập thể, nếu một mình hắn có thể sẽ dẫn đến nguy hiểm. Huyền lão và mọi người không ngờ hắn có thể giao ra thứ quý giá ấy, ai nấy đều vô cùng xúc động. Cộng thêm sự cống hiến của hắn trong suốt mấy năm qua, Huyền lão cũng liền xác lập thân phận của hắn sẽ là Hải Thần Cát Chủ đời tiếp theo. Đây cũng chính là di ngôn của Mục lão trước khi mất. Hoắc Vũ Hạo đương nhiên không nhận nổi trọng trách to lớn này, nhưng toàn bộ chư vị Túc lão đã thông qua nghị quyết, cho nên hắn chính thức trở thành Cát Chủ Hải Thần Cát. Nhưng mà thông tin này tạm thời sẽ giữ bí mật và chưa công bố ra ngoài. Sau khi rời khỏi hội nghị, Hoắc Vũ Hạo liền đi tìm Đông Nhi và được nàng dẫn đến căn cứ Đường Môn. 2 năm qua, dưới sự giúp đỡ của học viện thì Đường Môn đã phát triển nhanh chóng, bọn họ cũng đã nhận được kha khá đơn đặt hàng. Tuy nhiên lúc này, Bối Bối cũng nói cho hai người biết, dạo gần đây, phía ngoài thành Sử Lai Khắc xuất hiện một đám người lạ mặt, khả năng cao là bọn chúng đến từ đế quốc Nhật Nguyệt với ý đồ bất chính. Vì thế, Bối Bối nhờ Vương Đông Nhi và Hoắc Vũ Hạo bớt chút thời gian đi điều tra chuyện này. Khi rời khỏi căn cứ Đường Môn thì trời cũng đã tối. Đông Nhi hẹn Hoắc Vũ Hạo sáng mai sẽ đi xem tân sinh khóa mới nhập học, sau đó tiện ra khỏi thành điều tra việc kia. Thời gian rất nhanh trôi qua, sáng sớm hôm sau, khi cả hai có mặt thì không khí buổi nhập học đã vô cùng náo nhiệt. Nổi bật trong đó là có một đám người đang xôn xao về một tân sinh không chịu tháo khăn che mặt. Vì ai nấy đều đả kích nên nữ sinh kia quyết định tháo khăn che mặt ra. Vừa lúc Vương Đông và Hoắc Vũ Hạo đi đến nhìn thấy cảnh này, khoảnh khắc 4 mắt của hai cô gái chạm nhau, mọi người đều nhận ra hai cô nương xinh đẹp này có nhiều điểm tương đồng trên khuôn mặt. Không chỉ vậy, tên của hai người cũng gần giống nhau, Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi bất chợt trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi của mọi người. Đến đây thì cũng hết tập 66 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.